Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Đất Công Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Giá heo hơi không ngừng giảm, người chăn nuôi bất an, lo vụ Tết thua lỗ. Tết Nguyên đán 2024 không còn xa, nhưng không khí tại chợ đầu mối gia súc gia cầm tỉnh Hà Nam, nơi tập trung nhiều thương lái mua bán heo lại khá trầm lắng. Ông Nguyễn Thế Trinh, trưởng ban quản lý chợ cho biết, gần đây, lượng heo về chợ bình quân khoảng 1.000 con trên một ngày, tương đương 150 tấn, nhưng lượng bán ra rất thấp, khoảng 40%, giá cũng rơi về đáy. Bắt đầu vào thời kỳ cao điểm phục vụ nhu cầu Tết, nhưng giá heo hơi bình quân chỉ 48 đến 49.000 đồng trên 1 kg, ông Trinh nói. Ông Trần Văn Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Lũ, Bình Lục, Hà Nam, nơi được coi là thủ phủ chăn nuôi heo miền Bắc, cũng cho biết giá heo hơi đang giảm sâu nên người dân không tái đàn. Theo ông Trung, hiện giá bán chỉ đạt 46 đến 47.000 đồng trên 1 kg tại cửa chuồng. Với mức giá này, người chăn nuôi lỗ 400 đến 700.000 đồng trên một con. Lý giải vì sao heo hơi liên tục giảm giá, ông Nguyễn Kim Đoán, Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi tỉnh Đồng Nai cho biết, nguyên nhân chính là do cung vượt quá cầu. Năm nay, tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, không chỉ xảy ra với người chăn nuôi đơn lẻ, mà còn ảnh hưởng đến cả các trang trại chăn nuôi lớn. Bên cạnh đó, hiện giá heo của các nước xung quanh cũng giảm thấp hơn của Việt Nam, nên các thương lái bên đó cũng tìm cách đưa đi tiêu thụ và đẩy về Việt Nam qua đường nhập lậu. Cùng với đó, do tình hình kinh tế khó khăn, người dân cũng hạn chế chi tiêu, khiến nhu cầu tiêu thụ thịt heo giảm. Tin tiếp theo, từ ngày 1 tháng 1 năm 2026 sẽ cấm hoàn toàn dùng kháng sinh để phòng bệnh trong chăn nuôi. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cấm hoàn toàn việc sử dụng kháng sinh với mục đích phòng bệnh trong chăn nuôi kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Kháng sinh sẽ chỉ được phép dùng để điều trị bệnh động vật khi vật nuôi được chẩn đoán mắc bệnh và phải theo đơn thuốc của người được phép kê đơn thuốc thú y. Hưởng quyết định số 1121 QĐ-TTG của Thủ tướng Chính phủ ban hành ngày 25 tháng 9 năm 2023 về chiến lược quốc gia phòng chống kháng thuốc tại Việt Nam giai đoạn 2023-2030, tầm nhìn 2045. Trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 12 năm 2023, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Y tế tổ chức hội nghị chuyên đề phối hợp đa ngành trong phòng chống kháng thuốc, từ chính sách đến hành động. Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan nhấn mạnh kháng sinh là vấn đề rất lớn và được toàn cầu rất quan tâm vì nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người, động vật, gây mất an toàn thực phẩm và ô nhiễm môi trường. Tình trạng kháng sinh ngày càng gia tăng, chưa có dấu hiệu dừng lại và cần cảnh báo ở mức độ rất quan ngại ở nhiều quốc gia trên thế giới. Để triển khai hiệu quả các hoạt động phòng, chống kháng sinh trong chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định số 3609 QĐ-BNNTI về kế hoạch hành động quốc gia về phòng chống kháng sinh trong lĩnh vực nông nghiệp giai đoạn 2021-2025 với mục tiêu giảm thiểu nguy cơ kháng sinh cho cộng đồng thông qua việc quản lý sử dụng kháng sinh và kiểm soát kháng sinh trong lĩnh vực nông nghiệp ở Việt Nam. Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã không cho phép sử dụng kháng sinh với mục đích kích thích sinh trưởng trong chăn nuôi từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 và đang trong lộ trình giảm sử dụng kháng sinh để phòng bệnh cho vật nuôi và sẽ cấm hoàn toàn việc sử dụng kháng sinh với mục đích phòng bệnh trong chăn nuôi kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2026 theo quy định tại Nghị định số 13/2020 NDCP của Chính phủ. Như vậy, từ năm 2026 trở đi, kháng sinh sẽ chỉ được dùng để điều trị dự phòng, điều trị bệnh động vật khi vật nuôi được chẩn đoán mắc bệnh và phải theo đơn thuốc của người được phép kê đơn thuốc thú y, Bộ trưởng khẳng định. Thưa quý vị và bà con, 66% trang trại đang thiếu giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi. Mặc dù là thủ tục bắt buộc, hướng đến chăn nuôi an toàn dịch bệnh, nhưng đến nay, Hà Tĩnh vẫn còn 66% trang trại chưa có giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi. Theo quy định tại Điều 55 của Luật Chăn nuôi năm 2018 và Điều 23/24, Nghị định 13/2020 NDCP của Chính phủ, cơ sở chăn nuôi quy mô từ 300 vật nuôi trở lên phải được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi. Theo đó, tỉnh Hà Tĩnh có 47 cơ sở chăn nuôi bắt buộc phải có loại giấy tờ quan trọng này. Tuy nhiên đến nay, mới chỉ có 16 cơ sở được cấp giấy chứng nhận, 15 cơ sở chăn nuôi lợn và 1 cơ sở chăn nuôi bò, đạt tỷ lệ 34%. Lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh cho rằng, hiện nay, nhiều chủ cơ sở còn thờ ơ, chưa nhận thức được tầm quan trọng về các quy định trong chăn nuôi nên họ không xây dựng, trình hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi. Khi cơ quan chức năng đến kiểm tra, rõ ràng các cơ sở không đủ điều kiện sẽ bị xử lý theo quy định,
phạt tiền từ 15 đến 20 triệu đồng. Ngoài ra, còn có nhiều bất lợi khác như khi có dịch bệnh không nhận được sự hỗ trợ, đồng hành của ngành chức năng, hạn chế trong việc xây dựng thương hiệu, cạnh tranh trên thị trường, nhất là xuất khẩu sang các nước phát triển, không hình thành được các mối liên kết, các chuỗi giá trị trong ngành chăn nuôi. Hiện tại, để được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện chăn nuôi, các doanh nghiệp, hợp tác xã phải đáp ứng 6 tiêu chí gồm vị trí xây dựng trang trại phù hợp với quy định của pháp luật, số đơn vị vật nuôi đáp ứng yêu cầu mật độ chăn nuôi của địa phương, có đủ nguồn nước đảm bảo cho hoạt động chăn nuôi, có giải pháp bảo vệ môi trường theo quy định của pháp luật, chuồng trại, trang thiết bị chăn nuôi phù hợp với từng loại vật nuôi và có hồ sơ ghi chép lưu trữ trong quá trình hoạt động chăn nuôi, lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi và Thú y Hà Tĩnh nói. Tin tiếp theo, Hội thi chó giống quốc tế lớn nhất Việt Nam. Hội thi chó giống quốc tế 2023 sẽ được tổ chức trong 2 ngày từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 12 tại nhà thi đấu thể thao quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình được tổ chức nhằm tôn vinh và bảo tồn các giống chó đẹp bản địa của Việt Nam như chó Phú Quốc, chó Mông cộc đuôi, chó Bắc Hà. Đồng thời, đây cũng là dịp để giới thiệu đến cộng đồng người yêu chó cảnh về các giống chó đẹp quốc tế. Tại hội thi, ban tổ chức sẽ tìm kiếm những con giống đạt chất lượng, danh hiệu chó đẹp quốc gia và chó đẹp quốc tế. Ông Đoàn Minh Thuận, Chủ tịch câu lạc bộ SSKC, đại diện ban tổ chức hội thi cho biết, đây là hội thi chó giống quốc tế lớn nhất Việt Nam, được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Thể thao quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Quy mô cuộc thi dự kiến sẽ có hơn 1.000 người tham dự đến từ nhiều lĩnh vực như trại giống, phòng khám, bệnh viện thú y, trung tâm huấn luyện, công ty sản xuất thức ăn và dược phẩm, mỹ phẩm dành cho thú cưng. Đặc biệt, thành phần ban giám khảo cuộc thi sẽ có sự góp mặt của các nhà nhân giống nổi tiếng đến từ Ý, Úc, Trung Quốc, Hàn Quốc, Philippines. Điều này sẽ tạo lên tính khách quan của cuộc thi. Qua đây, cũng sẽ góp phần quảng bá hình ảnh chó cảnh Việt Nam nói chung, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng trên thị trường quốc tế, thúc đẩy xuất khẩu các loại chó cảnh bản địa trong tương lai. Thông qua hội thi, những nhà nhân giống chó cảnh Việt Nam sẽ có cơ hội giao lưu, cọ sát với những nhà nhân giống chó cảnh nổi tiếng đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc, Thái Lan về cách chăm sóc, huấn luyện, chọn lọc nguồn gen. Đồng thời, thông qua đó, người nuôi chó cảnh sẽ được chia sẻ thêm kinh nghiệm để bổ sung thêm kiến thức, kinh nghiệm cải thiện và nâng cao chất lượng con giống. Thưa quý vị và bà con, ốc sên khổng lồ mang lại nguồn thu béo bở cho người dân bờ biển Ngà. Ốc sên khổng lồ có thể nặng tối đa 500g và chỉ dài 10cm, nhưng việc nuôi chúng đang là ngành kinh doanh đem lại thu nhập hậu hĩnh ở bờ biển Ngà. Được coi là đặc sản nhờ thịt thơm ngon, ốc sên khổng lồ được sử dụng để làm mỹ phẩm. Tuy nhiên, gần 90% diện tích rừng của bờ biển Ngà đã biến mất trong 60 năm qua. Cùng với việc sử dụng nhiều thuốc trừ sâu đã tàn phá môi trường sống tự nhiên của ốc sên hoang dã, diện tích rừng tại bờ biển Ngà mất đi vì phải nhường chỗ cho sản xuất nông nghiệp, gây bất lợi cho các sinh vật phát triển tự nhiên trong môi trường nóng ẩm. Khi số lượng ốc sên hoang dã đã giảm dần, các trang trại chuyên nuôi chúng ngày càng mọc lên. Là món khai vị phổ biến ở bờ biển Ngà, ốc sên được nuôi tại các trang trại. Có hàng nghìn con ốc sên tại đây, chúng được tưới nước và cho ăn 2 ngày một lần. Theo chính phủ bờ biển Ngà, thực tế chăn nuôi ốc sên đơn giản, năng suất và lợi nhuận tốt đã thu hút hàng nghìn người dân quốc gia này tham gia vào lĩnh vực này trong vòng 5 năm qua. Sản lượng đã tăng từ 2 năm lên 250 tấn ốc mỗi tháng. Từ khoảng 25.000 trang trại hiện nay, ngành nuôi ốc sên khổng lồ tại bờ biển Ngà dự kiến sẽ tăng lên số lượng 100.000 trang trại trong vài năm tới. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Đắc Tô Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin tiếp theo.